อ
Có cho bạn mình thôi. Luộc rồi, ngon. Nhưng mà cháu không để lâu, cháu bán hàng mà. Con cho vào tủ lạnh ấy. Lạnh. Đưa được chưa? Cái túi xanh chị ơi. Cái thừa của mày rồi. Đồ xôi. Vừa về bác đồ xôi cho má. Làm nhanh. Ngon nhỉ? Chưa được. Đấy à? Thôi. Mày bảo nó ngọt. Đây đây lấy cái kia nó về đi. Mày đi đường này hay đi đường dưới? Đi đường cầu Ba Đạo. Đường này à? Kiểu gì? Nó tên một tí. Vừa mua của mày ăn thế thấy. Đâu. Thôi lúc nào cũng ổn cuộc sống ấy. Dưới làm luộc. Ui nét thế. Nhà đâu? Đấy.
Có con Ở nhà hoa quả cái gì anh cũng có đủ cho bà luôn. Vải. là 2 tầng. Mấy em cầm bánh trứng nhá. Đi đấy. Cân này. À có. Khuyến mại cân.